Welcome to Vlog Audio 24/7, your home for expert electronics and audio repair. Đấy, ok rồi. Lên bóng rồi. Đấy. Để cho loa vào, cho nháy vào, nó ok rồi. Cái con điếu đấy, cái dòng đấy là dòng nó mở nguồn nó khỏi kêu bộ một cái đây anh em. Cho nên mình đấu tắt vào luôn đấy thôi. Không có gì cả. Đấy. Ok, chào anh em nhé. Hôm nay mình gặp một cái con loa cho ông hay đi chăn trâu của ông nghe cho nó đỡ buồn, mà nó có cả FM anh em ạ. Cái đây là cũng cái đồ gọi là đồ tặng của các cháu thôi. Nó có thương hiệu là Su Wang cái gì đó. Bây giờ mình sẽ kiểm tra xem cái nguồn nó có không. Ok anh em. Mà có 7V, hơn 7V kìa. Vậy thì con này không phải hết pin. Mình cứ nghĩ đầu tiên là hết pin. Giờ mình sẽ tháo ra, mình sẽ kiểm tra xem trong mạch nó như thế nào. Nếu như mà thường á, cái mạch nó mà bị lỗi á, thì nói với anh em là nó vẫn lên nguồn nhưng mà nó không phát lên lời. Những cái con này là mất tịt luôn. Bây giờ mình sẽ kiểm tra lại cho nó, găm lại, mình sẽ kiểm tra. Nhìn mắt thường thì không phát hiện ra một cái linh kiện nào mà bị lỗi anh em ạ. Còn cái công tắc này thì đúng là mình nghi ngờ công tắc ạ. Ok, bây giờ mình sẽ câu nguồn xem nó có tín hiệu gì không nào. Mình lấy cái panh này mình câu thôi. Mình kiểm tra nguồn xem nào nó có không nào. Hai bên công tắc. Vẫn chưa có thấy tín hiệu gì. Đường này cũng không có. Mà cái nguồn cấp vào cho công tác ấy, nó có vào hay chưa chứ. Đó là mình cũng kiểm tra từ từ xem. Ok, mình cắm cái loa vào xem nào. Xem nếu mà có là nó sẽ phát lên cái dàn nháy lên này. Ở trước mắt này. Đấy, có anh em ạ. Ok, cái con này là chắc bị công tác rồi. Trước tiên là mình sẽ cho nguồn vào đã. Bây giờ mình phải xử lý cách nào. Cái công tác này thì đúng là không có sẵn được. Cái đồ to he nhỏ nhỏ này mình cũng xem trong nếu mình có không. Cũng hay mua những cái đồ lặt vặt đấy, đôi khi lấy hàng rồi trong cái đơn hàng của mình nó có đấy, mình cũng hay mua một vài thứ. Nhưng chắc là không có đâu. Con này to quá, không vừa. Nó mới dở như vậy chứ. Mà các cái loại này thì nó phải thường hay ở trong các cái mạch Bluetooth hoặc là mạch âm thanh nhỏ nhỏ. Nhưng mà nói với anh em chứ cái đồ sắt vụn đấy mình đấy là mình bán đi cũng để lại, nhưng mà để lại là không có những cái dòng giống như ai nói bảo lúc cần thì không có, mà cái lúc không cần thì chỗ nào cũng thấy hết. Cái này nó còn nhỏ hơn cả cái công tắc của cái micro kia anh em ạ. Đấy, sạc được đấy. Ok, nguồn có này. Vậy là đúng chỉ có mỗi công tắc này. Bây giờ xử lý cách nào? Tháo công tắc ra mà bóp lại.
check xem để làm cái cách nào cho nó ok cho khách. Mấy anh em cái bệnh này thì đúng là không tốn nhiều, không tốn vật liệu đâu, nhưng mà đúng là mất thời gian lắm đấy. Bây giờ mà tháo ra mà xử lý cái công tác láo nháo mất cả buổi luôn đấy. Mà trong cái đó những cái loa này thì nó có mấy ít, chắc là mua mới nó nằm khoảng tầm 3-4 ít gì đấy. Đấy, nó chập chờn chỗ công tác đấy, lúc có lúc không. Đấy, bây giờ có lời rồi đấy anh em. Đấy, có lời rồi đấy. Bây giờ xử lý có mỗi công tác thôi, nhưng mà mình thấy mình cũng ngại lắm rồi. Bây giờ mà đâu tắt lại cho ông thì phải làm một công tác rời ở ngoài, làm công tác rời ở ngoài cũng mà lần nào cũng mất thời gian. Ok, rồi mình sẽ tiếp tục anh em nhá. Ok anh em, bây giờ là mình phát hiện ra là nó chết cái con nam chân này rồi. Bây giờ mình sẽ câu đốt tắt để cho nó lấy nguồn vào, bởi vì cái dòng 3V này nó cũng không áp lực mấy đâu. Bây giờ mình kiếm một đoạn trên điện để mình câu thì làm cách đấy thôi nhỉ, bởi vì bây giờ không còn cách nào nữa. Câu xong đi một cái là mình mới đưa gần video vào, đưa mạnh lên video cho anh em xem để bảo là nó như thế nào. Mấy dối rồi chứ, còn nó nhỏ quá không biết là số nó bao nhiêu nữa kìa. Giờ câu nó vào nó mạnh thì tra cho mạnh này nó đi trong đến một chân. Nó là cái con đây là con đi ốt. Nó đến đây này, nó đến chân con cá đây này. Bây giờ nước đi là con này không có này. Một chân này, một chân này là nó ra đâu. Chân này là bên này, đi thẳng luôn. Mình câu hai chân này cho nó dễ thôi. Ok, ok, xem có được không, bốc khoái rồi thì được, không được cũng phải chịu. Mất một ống chè tan phét rồi bảo không làm, rồi cuối cùng là bảo là làm. Điều nó được thì tốt, mà không được nữa thì cũng phải chịu đấy. Cái đồ này nó dễ tiền này. Nói chung là cũng muốn cho nó được chứ không phải là không muốn đâu. Trước mình hàn vào cái nó chọc mẹ. Cái kẹp này cho nó chắc. Giờ này test thử là nó được hay không rồi đưa cho anh em thấy. Xem ra gầm cái điện vào xem nó còn bốc khói không nhá. Nó còn bốc khói lên là thôi đấy.
Vứt đấy. Đấy, ok rồi. Lên bóng rồi. Đấy. Để cho loa vào, cho nháy vào đó, ok rồi. Cái con diode đấy, cái dòng đấy là dòng nó mở nguồn nó phải kêu bộ một cái đây nhá, nên mình đấu tắt vào luôn đấy thôi. Có gì à? Đấy. Tôi như kẻ thơ ôm giấc mộng sầu thương. Em đến người rồi làm sao có em đến người rồi tôi giấc mộng sầu cay. Đây nha, đây là có cái quần này là quần diode này. Bên đèn này có 5 chân, bên này là 3 chân, bên này là 2 chân. Đấy, anh em thấy không? Đấy, con này đấy. Thì một chân này thì nó thông đi qua đây này, nó thông qua đây nhưng mà nó bị chập rồi, nó nổ rồi, nó không kích được từ đây sang đây nữa. Thì buộc bây giờ cái chân này thì nó lại thông sang đây, đấy, sang cái đường âm của cái pin vào đấy anh em, vào cái đường âm của pin vào. Rồi trong cái đó là mình lại lấy một bên của cái âm của cái công tắc này, mình gắn vào cái âm vỏ đấy, chứ không phải là cái đường thẳng vào công tắc đâu anh em ạ. Đấy, cái đường này là cái đường âm của cái vỏ đây đấy, đường âm của cái vỏ đấy, chứ không phải là cái đường vào công tắc đây đâu. Đấy, nếu mà đấu vào công tắc là sai đấy, vì nó cũng là đường âm rồi, nhưng mà đường công tắc đi chắc là đường dương này. Ví dụ như mình câu chỗ này có khi là câu chỗ khác cũng được, bởi vì cái nguồn âm này nó đi chung với cái nguồn âm của pin. Nhưng mà mình cảm thấy nó an toàn hơn là mình đấu vào bên đấy. Ok, bây giờ là tiến hành khâu cúm trộn thôi, nắp và nhìn là cũng không có biển hay không. Hẳn thì cái nguồn 3V thì nó không hay nặng nổi đâu. Ví dụ như cái nguồn mạch của Bluetooth là nó cũng đều 3V, nó cùng một dòng hết đây, nó không phải là 2-3 dòng điện. Nếu như 2-3 dòng thì anh em không làm cái kiểu này. Khi vào trong đấy nó mới kích lên, có thể nó kích lên đến 9V để nó chạy cái loa này, có thể thế không biết là bao nhiêu. Bây giờ tóm luôn. Đấy, dây điều móc mèo đã một lần đi sửa rồi cái này, mà sửa được về mấy tháng lại hỏng tiếp. Hỏng thì người ta sửa thì chắc có hỏng cái chi, có khi là bỏ cái bậy vào nó vẫn sống. Mà bảo là đi sửa một lần rồi, thấy buồn quá lại đi sửa tiếp thì không đúng là không trả lời rồi đấy. Con ốc vẫn chạy đi đâu, có 2 con ốc, cả nhà nó có 2 con ốc, ném hết rồi thua rồi. Ốc với 2 con ốc dài, đường nước đi.
lẩu thì tép đấy, tép đừng tí cho anh em. Bluetooth mode. Đấy, tép đến tí xuống video rồi mới tìm con ốc anh em nhá. Mất luôn rồi. Cứ mong sẽ chờ trông một tia sáng hy vọng, một ngày vui bên em. Nhớ là bạn bè thôi mà. Ok, bye bye anh em nhá. Cảm ơn anh em đã vào xem kênh mình nhá. Hẹn gặp lại video sau nhá.